Cả nước gần 16.000 ca Covid-19, có 166 ca nhiễm siêu biến chủng Omicron. Ngày 26 tháng 1, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 15.885 ca Covid-19 tại 61 tỉnh thành, với 10.571 F0 cộng đồng. Tính từ 16 giờ ngày 25 tháng 1 đến 16 giờ ngày 26 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 15.954 ca nhiễm mới, trong đó 69 ca nhập cảnh và 15.885 ca ghi nhận trong nước, tăng 186 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, có 10.571 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 2.884 ca mắc mới trong ngày, tiếp đó là Đà Nẵng, 991, Bắc Ninh, 865, Hải Phòng, 702, Thanh Hóa, 587, Quảng Nam, 572, Bắc Giang, 485, Vĩnh Phúc, 465, Bình Định, 433, Hòa Bình, 425, Quảng Ngãi, 396, Hưng Yên, 387, Hải Dương, 370, Nam Định, 360, Bình Phước, 315, Bến Tre, 301, Quảng Ninh, 297, Nghệ An, 294, Thái Bình, 270, Phú Thọ, 270, Thừa Thiên Huế, 255, Cà Mau, 244, Thái Nguyên, 235, Lâm Đồng, 229, Lào Cai, 202, Kon Tum, 192, Lạng Sơn, 154, Vĩnh Long, 153, Khánh Hòa, 145, Sơn La, 140, Hà Nam, 137, Tây Ninh, 136, Hà Tĩnh, 131, Ninh Bình, 121, Thành phố Hồ Chí Minh, 121, Quảng Bình, 121, Quảng Trị, 120, Điện Biên, 117, Bà Rịa Vũng Tàu, 115, Tuyên Quang, 110, Hà Giang, 109, Yên Bái 100, Trà Vinh 96, Bình Thuận 87, Bình Dương 76, Đắk Nông 69, Cao Bằng 62, Hậu Giang 57, Đồng Tháp 54, Cần Thơ 44, Đồng Nai 39, Long An 39, An Giang 37, Lai Châu 32, Ninh Thuận 29, Kiên Giang 28, Sóc Trăng 26, Tiền Giang 26, Bắc Kạn 23, Gia Lai 3, Đà Lạt 2. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.574 ca ngày. Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 166 ca mắc Covid-19 do biến thể Omicron. Trong đó, tại thành phố Hồ Chí Minh 92, Quảng Nam 27, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 2, Thanh Hóa 2, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Long An 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 1, Lâm Đồng 1. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.187.481 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 22.161 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.180.679 ca, trong đó có 1.921.792 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 513.091, Bình Dương 292.660, Hà Nội 117.268, Đồng Nai 99.756, Tây Ninh 87.571. Về tình hình điều trị, trong ngày có 20.540 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.924.609 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.402 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.006 ca, thở oxy dòng cao HFNC 645 ca, thở máy không xâm lấn 118 ca, thở máy xâm lấn 616 ca ECMO. 17 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 25 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 26 tháng 1 ghi nhận 155 ca tử vong, trong đó tại Hà Nội 19, Đồng Nai 11 ca trong 2 ngày, Vĩnh Long 9, Thành phố Hồ Chí Minh 8, Khánh Hòa 7 ca trong 2 ngày, Bà Rịa Vũng Tàu 7, Kiên Giang 7, Cần Thơ 7, Bắc Ninh 6, Đồng Tháp 6, An Giang 6, Bến Tre 6, Bạc Liêu 5 ca trong 2 ngày, Sóc Trăng 5, Huế 5, Đà Nẵng 5, Quảng Ngãi 4 ca trong 2 ngày, Bình Thuận 4, Hậu Giang 4, Trà Vinh 3, Bình Phước 3, Tiền Giang 3, Lạng Sơn 2 ca trong 2 ngày, Bình Định 2, Hà Giang
2. Đắk Lắk 2. Tây Ninh 2. Cà Mau 2. Hải Dương 1. Ninh Bình 1. Đắk Nông 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 150 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tính đến nay là 37.165 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 25 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 25 tháng 1 có 1.442.562 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 178.818.612 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.945.692 liều, tiêm mũi 2 là 73.967.094 liều, tiêm mũi 3 là 25.905.820